Slam the door. I messed up on the bedroom floor. What the hell do we do this for? I push you out but you come back. That attraction, we can't fight that. Oh, keep telling myself that I should let go, but I hold on. And oh, keep telling myself that I should move on. We got that sad love, we got that fun love, we got that young love, yeah, that dumb love. We got that mad love, we got that sad love, we got that fun love, we got that young love, yeah, that dumb love. We got that love. friends. Now you live the life of a ghost. No one can tell where it ends. It's the cold hard truth. All the dreamers are on the run, and we'll never get back our youth. It's one or the other, it's love or hate. It's all or nothing, time is up, I can't wait. You either love it or you leave it. You either want it or forget it. You're gonna kill yourself to feel it. You either love it or you leave it. The wolf comes knocking at your door, but you know you're still an animal. The more you think you need it, you either love it or you leave it. What you feel or what you know, every song keeps playing for me. Just listen to the radio. You better think twice if you go down this road. You better choose sides. It's one or the other, it's love or hate. It's all or nothing, time is up, I can't wait. To feel it, you either love it or you leave it. The wolf comes knocking at your door, but you know you're still an animal. The more you think you need it, you either love it or you leave it. Oh, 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 oh. It's one or the other, it's love or hate. It's all or nothing, time is up, I can't wait. Các chị và toàn thể các vị khách quý, lời cảm ơn, trân trọng, lời kính chúc sức khỏe và lời chào mừng nồng nhiệt nhất của gia đình chúng tôi. Thưa quý vị thân mến, trải qua quá trình chú rể Quang Hóa, cô dâu Lê Vân, kể từ đây đôi uyên ương của chúng ta sẽ nên duyên chồng vợ. Kể từ đây đôi uyên ương của chúng ta sẽ trở thành dâu hiền, sẽ trở thành. Và mời chú rể cô dâu trở lại vị trí hạnh phúc của mình. Trân trọng kính mời toàn thể các quý khách đang có mặt trong hôn lễ hôm nay cùng mời trà, mời bánh kẹo, hoa quả ngọt chung vui với gia đình chúng tôi. Và sau đây đến từ trung tâm tổ chức sự kiện Trọng Phượng, xin mời nữ ca sĩ Thu Hương với tổ khúc giao duyên quan họ mời nước mời trầu sẽ thay lời cho ta. Nó thông qua nước là trà người xưa. Trà này ngon lắm người ơi, mỗi ngày mỗi chén cho em vui lòng. cô dâu bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc trước sự quan tâm vun vén tác hợp của hai bên gia đình cùng sự hiện diện đông đủ chung vui chúc mừng của quý vị trong buổi lễ hôm nay. Và sau đây thì xin mời chú rể và cô dâu, mời anh Hóa, chị Vân. Hành trình hạnh phúc hôn nhân cho riêng mình, anh chị có thể là cắt lần lượt những tầng bánh từ tầng thấp nhất đến tầng giữa và tầng trên cùng. Đây sẽ là hành trình mà anh chị sẽ cùng đón nhận và trải qua. Trên suốt hành trình này sẽ là những hương vị ngọt ngào đến với gia đình ta, đến với cuộc sống hôn nhân của anh chị. Quý vị thân mến, tay trong tay vai kề vai, chú rể Quang Hóa và cô dâu Lê Vân, họ đang hướng tới nghi thức cắt bánh thành hôn trong lễ cưới. Anh Hóa và chị Vân có muốn nếm thử một chút đầy những hương vị ý nghĩa này lan tỏa tới mọi người trong buổi lễ hôm nay? Rất ngọt đúng không anh chị? Cảm ơn và mời anh chị đến để tham dự sự bày. Sau đây xin mời anh tiến lại gần, mời chị tiến lại gần và mời anh chị chung tay rót rượu sự bày. Kính thưa quý vị, con cháu Hóa đang thực hiện nghi thức khai rượu hạnh phúc và đây là những men say mà chú rể và cô dâu của chúng ta nguyện nắp nơi say đắm bên nhau trong cuộc đời này. Những dòng rượu đang tuôn trào, đang hòa quyện, đang chảy dạt dào về một hướng, như trái tim cùng chung một nhịp đập, như biểu trưng cho sức mạnh, cho khát khao hoài bão mà chú rể và cô dâu của chúng ta họ cùng đắp xây mái ấm gia đình mình. Doesn't show, but my nerves are inside out. It's because you're not worth less than perfection. Ooh, thought it was in my pants, now I'm all confused, turning gold into sand. Don't know what you do to me. All I know is you can take my breath away. Yeah, that's when you touch my hand, it all goes away. The things I planned, the things I would say, now I keep rambling on. I sound so cliché. What I am trying to do is say I love you. Ooh, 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 and all the things that you do. Ooh, ooh. khôn lớn, đó là một điều rất khó. Và công ơn này, cho dù mây trời có lồng lộng hay nước biển có mênh mông, cũng không thể đong đầy và phủ kín hết được. Thay lời cho chú rể Quang Hóa, cô dâu Lê Vân, những người con ngoan hiền của mẹ, xin trân trọng cảm ơn mẹ, kính chúc mẹ luôn mạnh khỏe. Xin mời mẹ chụp một tấm ảnh kỷ niệm cùng với hai con. Chúng tôi vâng, quyền lực nhất rồi. Vâng, có thể nói nếu như trong công ty gia đình thì đây là chủ tịch hội đồng quản trị, vâng, bà ngoại của chúng tôi. Vâng, hai cháu xin cảm ơn bà ngoại. Mời mẹ ở lại để chụp một kiểu ảnh. Xin chúc bà ngoại, chúc cho các cụ cao niên phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn, tiếp tục trao truyền cho các con các cháu những truyền thống tốt đẹp của gia đình, để các con các cháu vươn lên vững bước, xây dựng hạnh phúc, lập nghiệp tương lai. Dạ vâng, để cùng trở lại đến trình giờ đây, Thu Hương xin trân trọng gửi tới toàn thể hội trường một sáng tác có tựa đề Đi Tìm Câu Hát Lý Thương Nho. Xin chúng ta có lắng nghe. Vâng, xin cảm ơn. Đến đây đã được tổ chức thành công tốt đẹp tại nhà trai. Sau chương trình này, xin thay lời cho nhà trai, kính mời nhà gái, kính mời các bà, cô dì, chú bác, kính mời bạn bè, đồng nghiệp của chú rể cô dâu, bà con khối phố và tất cả mọi người, những ai đến của chú rể Quang Hóa và cô dâu Lê Vân. Lời mời trân trọng của bà Cần cũng như các vị đại diện của nhà trai, xin kính mời quý vị ở lại để nâng ly rượu mừng hạnh phúc cho đôi uyên ương. Còn bây giờ chúng tôi xin phép được bế mạc